năm 1809 là khoảnh khắc An Chang công khai tuyên chiến lạnh với Sim. Ông từ chối dự tang lễ của cố vương Sim Rama I, một hành động có tính sỉ nhục cực độ trong ngoại giao quân chủ. Thậm chí ông còn xử tử hàng loạt các đại thần thân Sim ngay trong triều đình mình. Hành động dứt khoát này là lời khẳng định đanh thép. An Chang đã chính thức ngã hẳn về phía Việt Nam. Sự cân bằng mong manh đã bị phá vỡ.